như có thể khóc, anh sẽ khóc thật lâu. Giờ như có thể nói cho anh biết rằng em đang rất đau. Giờ như có thể mãi không dối gian nhau. Thì giờ đây đã khác. Giờ như có thể bước hai đứa về hai phương trời. Giờ như anh hiểu thấu bao cây đắng hẳn trong tim tôi. Giờ như có thể sống thiếu em trong đời. Và giờ như chưa bao giờ yêu người.